Đổ dầu nóng vào bột mì, khoảnh khắc ra khỏi nồi. Đó là một món ăn ngon mà bạn bè lớn nhỏ đều thích ăn. Hãy xem tôi đã làm gì. Đầu tiên chuẩn bị một bát bột mì, đổ một muỗng dầu nóng vào. Khuấy đều, thích ăn ngọt có thể thêm chút đường trắng, sau đó đổ nước sôi vào nhiều lần. Tiếp tục khuấy cho đến khi mịn và không có hạt. Đánh 4 quả trứng gà, tiếp tục khuấy đều. Mỗi ngày tôi đều chăm chỉ làm món ăn tại nhà. Thực ra nhấn like hay không like cũng không quan trọng, miễn là video của tôi có thể giúp bạn. Tôi có thể cười vui vẻ cả ngày. Sau đó dùng tay trái của tôi bóp thành viên nhỏ. Dầu nóng 60%, chiên chậm trên lửa nhỏ, chiên cho đến khi vàng và giòn. Bên ngoài giòn bên trong mềm, dùng làm đồ ăn nhẹ vào buổi sáng đều rất ngon. Thích bạn cũng nhanh tay làm đi.